Cô gái này từng có một cuộc sống khiến bao người ước ao, nhưng biến cố của cuộc đời đến quá bất ngờ khiến cô lao vào cơ cực. Sau một lần gặp lại người bạn trong quá khứ của mình khiến Aji vô cùng tò mò về cuộc sống của người nổi tiếng. Aji sau khi có dịp tham gia một bữa tiệc với những người nổi tiếng, nhờ vào sự xinh đẹp cuốn hút cùng khí chất của mình, cô đã khiến rất nhiều người nổi tiếng phải để ý đến mình. Kể từ đó, tài khoản cá nhân của Aji tăng lượt theo dõi một cách khủng khiếp. Không ngủ quên trên chiến thắng, Aji đã nhờ vào sự nổi tiếng của mình, cô đã nghĩ ra một cách kiếm tiền siêu sinh lời. Cuộc sống của Aji kể từ đó như được lật sang một trang hoàn toàn mới. Chae-hee cũng là một trong số đó. Cô nổi lên vì sự giàu có và chịu chơi của mình. Đi đâu làm gì cũng sợ bị lộ ra những hình ảnh không được đẹp đẽ về bản thân mình. Si-hyun là thành viên của họ, cô cũng nổi lên vì sức chịu chơi của mình. Họ còn lập một group để khoe khoang tài sản của mình. Trái ngược lại với những người đó là Aji, một cô gái quê mùa thậm chí còn không biết mạng xã hội là gì. Lúc này nhóm nổi tiếng đang rất đau đầu nghĩ cách giải quyết vụ lùm xùm mới vướng phải. Một thành viên của nhóm họ vừa bị chơi xấu tung tin đồn không hay về mình. Vì sức ảnh hưởng hiện tại của mình mà rất nhiều người quan tâm về chủ đề này. Độ nổi bật của nhóm nổi tiếng cũng ngày càng được đồn xa, nhưng nó cũng chẳng phải một điều tốt đẹp gì, nó đã ảnh hưởng rất nhiều đến tiếng tăm của nhóm họ. Cô còn đang mải ăn làm gì có thời gian mà quan tâm đến những chuyện tầm phào đó chứ. Ngày có 24 tiếng thì cô đã làm đến 20 tiếng. Đối tượng khách hàng của Aji chính là những bà giúp việc có mức lương hạn hẹp. Ngược thời gian quay về quá khứ, Aji cũng từng là tiểu thư đài các, nhưng vì biến cố cuộc đời nên cô mới phải sống một cuộc sống cơ cực như này. Nghèo đến mức hoa quả cũng chẳng có mà ăn, phải đi ăn ké của nhà khách hàng. Hôm nay cũng như bao ngày khác, Aji mang kem trộn đến bán cho các chị khách hàng của mình. Tuy nhiên bọn họ đang mải thử kem trộn thì chủ nhà về, hóa ra đó chính là nhà của Si-hyun. Để chủ nhà không phát giác ra việc làm của mình, cô chỉ đành trốn ở trong tủ quần áo rộng thênh thang. Cũng may là người cô nhỏ bé nên đã chui vừa chiếc tủ của chị đại xinh đẹp. Cũng nhờ vậy mà nữ chính có dịp ngắm nghía phòng thay đồ của một phú bà, xem nó sang chảnh và gây lú đến cỡ nào. Còn chưa ngắm được bao nhiêu, Aji đã bị giúp việc kéo ra ngoài. Bây giờ cô chủ mà quay về thì bọn họ khó mà mua hàng được lần nữa. Sau một ngày làm việc cật lực, Aji quay về nhà với cơ thể mệt nhoài. Không phải nói phét chứ cô cũng được sống trong quần là áo lượt 18 năm trời. Nhưng cũng vì việc kinh doanh của gia đình gặp chút khó khăn nên giờ cô mới cơ cực như này. Ra đường đối diện với áp lực, về nhà đối diện với nợ nần khiến cô vô cùng chán đời. Bây giờ Aji mới có thời gian cầm vào cái điện thoại. Cô chần chừ định tạo một tài khoản mạng xã hội. Lớn như này rồi cũng phải tìm hiểu xem thế giới ngoài kia đang vận hành như nào chứ nhỉ. Thế nhưng còn chưa kịp tạo tài khoản thì cô nàng đã mệt quá mà thiếp đi. Sáng hôm sau, Aji được người ta thuê đến một tiệm trang sức hàng hiệu để mua đồ hộ. Cô bạn thân báo thủ nằng nặc muốn mượn túi đồ nữ chính. Cái nết nó kỳ ghê, đã nghèo rồi còn cứ thích làm màu là sao nhỉ. Cũng để chiều bạn thân nên nữ chính đã đồng ý. Vừa chụp ảnh, Aji vừa cằn nhằn về sự phiền phức nếu như nổi tiếng. Bỗng nhiên Min Hye thấy bạn cũ thì tiến lại hỏi thăm tình hình. Thì ra trước kia hai người từng là bạn học của nhau. Bởi vì cứ tưởng rằng nữ chính vẫn còn giàu có nên Min Hye đã mời cô đi uống tí trà rồi bốc phét. Trước kia vì sự giàu có của mình mà nữ chính cũng rất được săn đón ở mọi nơi. Aji vốn định giải thích rằng thì là mà mình đâu còn giàu có gì nữa đâu. Nhưng con bạn thân báo thủ lại khiến Aji rơi vào thế tiến thoái lưỡng nan. Cô ta còn tô vẽ thêm cuộc sống của nữ chính đang vô cùng hạnh phúc và sung sướng. Gặp lại bạn cũ ở cửa hàng sang chảnh như này nên Min Hye cũng chẳng nghi ngờ gì cả. Min Hye vẫn nghĩ rằng người trước mặt cùng đẳng cấp với mình. Thấy người sang bắt quàng làm họ, Min Hye định kết thân để tăng sự nổi tiếng cho bản thân. Cô còn mời Aji cuối tuần hãy tham gia một buổi tiệc cùng các tiểu thư sang chảnh cùng mình. Aji dĩ nhiên là do dự, nếu như đi thì khả năng thân phận cô bị bại lộ rất cao. Điều quan trọng hơn lúc này là nhà cô nghèo như này lấy váy xịn ở đâu mà mặc chứ. Aji nhớ về quá khứ huy hoàng của bản thân cũng không thể không tiếc nuối. Min Hye vốn là kẻ bám đuôi chuyên dùng lại đồ mà cô bỏ đi, nhưng giờ đây lại sang chảnh mua sắm không nhìn giá, còn mình thì như một bãi rác di động. Một phần cũng vì là tò mò không biết vì sao bạn thân lại có thể đổi đời nhanh đến vậy. Nữ chính đã lập một tài khoản mạng xã hội để theo dõi cuộc sống của bạn cũ và các thành viên hội Gabin. Cùng lúc đó, chị đại sang chảnh vì lo lắng Chae-hee sẽ kiện mini bom nên đã đến tận hãng luật của chồng để hỏi han. Tại đây chị đại nhìn thấy Jun Kyung nên có chút sao lãng. Bên kia cô nàng nghèo khổ đã quyết định tham gia cuộc gặp của hội Gabin nên đành mượn tạm một chiếc váy sang chảnh mà khách nhờ mẹ cô giặt là. Buổi gặp mặt diễn ra tại sự kiện ra mắt của nam thần Jun Kyung, khiến nữ chính choáng ngợp. Đang hoang mang trước màn dạo bước trên thảm đỏ của những người nổi tiếng, thì Aji bị Jun Kyung nhận nhầm, cả hai đã có cuộc nói chuyện chẳng mấy dễ chịu. Vì nữ chính cho rằng anh chàng này là kẻ bám đuôi biến thái, ngay lập tức nam thần để lại số điện thoại và nói sẵn sàng hầu kiện. Nam chính nhìn thấy bộ váy mà Aji đang mặc có chút quen mắt. Anh hỏi Aji cô đã mua chiếc váy này lâu chưa. Aji tiếp tục trở thành tâm điểm chú ý của hội Gabin. Vì chiếc váy hàng hiệu phiên bản giới hạn cùng xuất thân từ thời còn chưa sa sút. Vì muốn đánh bóng tên tuổi của mình nên Min Hye đã tâng bốc nữ chính lên trời. Nào thì gia đình giàu có, nào thì học giỏi nhất trường top đầu. Mọi người đang trầm trồ thì chị đại và cô em máu chiến xuất hiện. Chae-hee đặc biệt thích chiếc váy mà Aji đang mặc. Nhưng không khí của buổi tiệc khoe mẽ cùng sự háo danh của các cô nàng khiến nữ chính bắt đầu cảm thấy ngột ngạt. Cô thừa nhận mình mới chỉ tốt nghiệp cấp 3, chứ không hề học trường top đầu như Min Hye đã khoe khoang.
Điều này khiến cô nàng sống ảo choáng váng vì có người bạn không cùng đẳng cấp. Nhưng Min Hye chưa kịp trách móc, nữ chính bị ăn ngay một cái bạt tai vì dám không để mình vào danh sách khách mời tham gia tiệc. Vừa ăn như lai thần trưởng từ cô nàng ghê gớm. Min Hye vừa bị bóc mẽ chuyện đã bám lấy Choi Bom để thu hút từng người theo dõi trên mạng xã hội và trở nên nổi tiếng. Dù không hứng thú gì với thế giới giả tạo của những cô nàng sống ảo, nhưng Aji không nỡ nhìn bạn học cũ bị người khác nắm đầu sỉ nhục, cô tách Choi Bom ra khỏi người Min Hye, rồi yêu cầu cô ta giữ tự trọng nhưng lại bị đẩy ngã rúi rụi, khiến ly rượu vang đỏ dây hết lên chiếc váy đắt tiền. Đã bị làm bẩn váy lại còn bị sỉ nhục. Cô nàng nghèo khổ tức giận tặng lại Choi Bom một bạt tai kèm theo ly rượu hất thẳng vào mặt. Aji lớn tiếng vạch trần bản chất lố bịch thích chà đạp lên người khác để nổi tiếng của cô nàng hung hăng. Trước những lời đanh thép này, Choi Bom chỉ còn biết cay cú ngậm miệng. Còn nữ chính thì rời đi với khí chất như nữ chiến thần. Cô đã thành công thu hút sự chú ý của tất cả mọi người, bao gồm một người đàn ông bổ lú trông rất quyền lực. Ở bữa tiệc thì thần thái là thế, nhưng về nhà Aji bị mẹ đánh không trượt phát nào vì tội làm bẩn chiếc váy đắt đỏ của khách. Tệ hơn nữa, vết rượu vang sẽ không thể tẩy được nên họ chỉ còn cách đền cho người ta. Thế nhưng đây lại là váy phiên bản giới hạn đã bán hết từ lâu và mức giá của nó lên tới 12 triệu won, vậy là chơi ngu 1 phút để rồi ăn bùn cả năm. Mẹ con Aji lúc này ngoài hối hận cũng chẳng biết làm gì hơn. Sau bữa tiệc, Si-hyun về nhà và bắt đầu nghi ngờ về chiếc váy mà nữ chính mặc. Thì ra cô cũng có một chiếc như vậy và đã nhờ người giúp việc đem đi sửa vì nó bị bung chỉ. Trong khi đó, nhóm Gabin bắt đầu tẩy chay Min Hye vì phát hiện ra cô là kẻ đeo bám danh tiếng của họ Hồng nâng bản thân lên. Cô liền gọi điện than vãn với người chồng là CEO của một showroom bán xe hơi. Nhưng lúc này chồng Min Hye lại không rảnh để nói chuyện, vì luật sư Jin, chồng của Si-hyun, và thiếu gia giàu có Jun Kyung đang đến xem xe. Mối quan hệ giữa hai nam thần này cũng rất đặc biệt vì chàng thiếu gia chính là bạn học cũ, từng có tình cảm với chị đại sang chảnh. Bên kia, nhóm Gabin thấy phiền vì Min Hye đi bình luận thể hiện sự thân thiết với từng người trong nhóm. Hồng kéo lại hào quang cho mình, không màng đến chuyện nội bộ của hội sống ảo. Nữ chính vẫn đang khổ sở vì lo tiền đền cho chiếc váy. Cùng lúc đó, tài khoản mạng xã hội của Aji bắt đầu tăng lượt người theo dõi cô. Cũng nhận được cuộc gọi của một người đàn ông lạ mặt, đó chính là giám đốc Du, người đã tiếp cận cô sau buổi tiệc hỗn loạn. Bên kia, Jun Kyung rất tò mò về cô gái đầy khí chất đã dọa kiện mình ở bữa tiệc, nên yêu cầu nhân viên tìm danh tính những người tham gia bữa tiệc. Anh không biết rằng lúc này Aji đã đi gặp giám đốc Du vì anh ta thấy nữ chính có tiềm năng để nổi tiếng. Anh một mí đề nghị cô nàng nghèo khổ hãy xem sự nổi tiếng như một món hàng để đem ra kinh doanh. Đang mơ hồ về những lời của giám đốc Du, Aji về nhà thì phát hiện chủ nhân của chiếc váy mình làm hỏng chính là Si-hyun. Tuy nhiên, thay vì mắng chửi hay đòi bồi thường, chị đại sang chảnh lại nhẹ nhàng lấy lại chiếc váy rồi rời đi. Động thái này khiến Aji hết sức ấn tượng. Cô đuổi theo Si-hyun nói lời xin lỗi và đề nghị trả dần để bồi thường chiếc váy. Đáp lại, Si-hyun thẳng thắn nói cô không cần đền vì chiếc váy này vốn nên bị vứt đi từ lâu rồi. Không chỉ cư xử đầy khí chất với nữ chính, chị đại sang chảnh còn tiếp tục tỏ ra thân thiết và sẵn sàng đến dự tiệc chứng minh đẳng cấp của Min Hye. Điều này khiến Chae-hee và hội Gabin rất ngạc nhiên. Si-hyun liền dạy dỗ cô em chảnh chó rằng muốn tạo hình ảnh trước công chúng thì đừng có thiếu hiểu biết như vậy. Bên phía Min Hye không chỉ cố lấy lòng hội Gabin mà còn tìm gặp nữ chính Hồng cứu vớt độ nổi tiếng của mình. Đến lúc này, Aji mới tiết lộ việc gia đình mình đã phá sản và trở nên nghèo khó. Nhưng vì thói hám danh, cô nàng sống ảo vẫn cố tỏ ra thân thiết và còn mời nữ chính sang tiệm của mình chọn đồ. Đúng lúc này, hội Gabin cũng tới để dự buổi livestream chứng minh độ thân thiết, để khoe khoang rằng mình là người sống hết mình vì bạn bè. Min Hye lôi Aji lên sóng nói rằng họ rất thân thiết thời đi học. Cô nàng sống ảo còn giúp nữ chính bán kem trộn và được chốt đơn hàng trăm bộ một cách nhanh chóng. Điều này cũng đồng nghĩa với việc lượt tương tác và hình ảnh của cô được cải thiện rõ rệt. Nhưng livestream vừa tắt cũng là lúc Aji nhận ra mình đã bị bạn học cũ lợi dụng. Lúc này, hội Gabin không ngừng chê cười sự hèn hạ của Min Hye và thân phận nghèo khó của nữ chính. Cảm thấy bẽ mặt, cô nàng nghèo khổ liền bỏ đi. Min Hye lập tức đuổi theo và ăn chửi không kịp vuốt mặt. Nữ chính không ngại nói rằng tuy mình đã phá sản và trở nên khó khăn, nhưng cũng không hèn hạ như kẻ tẩy trắng bản chất nghèo khổ bằng chiêu trò hèn mặt như cô ta. Đáp lại, Min Hye lên mặt nói rằng điều quan trọng là giờ đây cô ta đã trở nên sang chảnh, chứ không phải đi bán kem trộn khắp nơi như nữ chính. Những lời này đều bị Si-hyun vô tình nghe được, khiến cô nàng nghèo khổ càng trở nên tủi thân. Những lời mỉa mai của cô sống ảo đeo bám Aji suốt đoạn đường về. Cô bắt đầu suy nghĩ về lời gợi ý của giám đốc Du trong việc phát triển sự ảnh hưởng của bản thân trên mạng xã hội. Trên thực tế, những chuyện mà chúng ta xem được đều là do nữ chính, sau khi mất tích 3 ngày, bỗng quay trở lại livestream và vạch trần bộ mặt xấu xa của nhóm Gabin. Theo đó, sau khi vô tình bị cuốn vào bữa tiệc với nhóm sang chảnh, cô nàng không chỉ bỗng dưng nổi tiếng mà còn bị Jun Kyung săn đuổi. Nhưng vì đang bận cong phao câu kiếm tiền trả nợ chiếc váy, sau đó lại bị bạn học cũ sỉ nhục, nên Aji đã không để ý tin nhắn mà nam thần gửi cho mình. Quá sốt ruột, Jun Kyung đã nhờ cảnh sát gọi cô lên để trêu chọc. Nhà đang bao việc lại còn bị anh nhà giàu chọc ghẹo, khiến nữ chính tức điên chửi xối xả một hồi rồi bỏ đi. Vừa ra khỏi cửa đồn cảnh sát thì cô bạn báo đời Song Jeon thông báo rằng nhờ màn livestream của bạn học cũ mà cô bán được một lượng lớn kem trộn. Lượt người theo dõi trang cá nhân của cô nàng cũng ngày càng tăng lên. Đồng thời, hàng loạt nhãn hàng và công ty cũng nhắn tin cho Aji đề nghị hợp tác.
Trong khi nữ chính như trúng số vì bỗng dưng nổi tiếng, thì quỹ từ thiện của chị Đại Sang Chảnh lại bị thiếu hụt tài trợ vì kinh tế khó khăn. Si-hyun liền đến gặp mẹ của Jun Kyung để nhờ hỗ trợ cho quỹ từ thiện của mình. Vì có thân tình nên mẹ của anh nhà giàu đương nhiên đồng ý góp tiền hỗ trợ. Bà còn đề nghị chị Đại Sang Chảnh hãy liên lạc với Jun Kyung để kêu gọi thêm tiền. Cùng lúc đó, nữ chính muốn tranh thủ kiếm tiền dựa trên sự nổi tiếng mà mình đang có, nên đã tìm tới giám đốc truyền thông để được giúp đỡ. Anh ta nhận định Aji không thể nổi tiếng nếu cứ giữ bộ dạng hai lúa, nên quyết định đưa cô đến trung tâm trang điểm để được lột xác. Anh chỉ cho cô thấy rằng nếu cô đạt đủ lượng người theo dõi trên trang cá nhân, tất cả các dịch vụ cao cấp mà cô sử dụng đều có thể được tài trợ miễn phí. Nhưng sự nổi tiếng trên mạng xã hội còn có thể đem đến cho họ số tiền khủng hơn. Nhờ mở công ty riêng quảng cáo cho các nhãn hàng hay có đãi ngộ như một ngôi sao. Sau khi thay đồ và trang điểm, Aji trông như một tiểu thư sang chảnh. Cộng thêm những lời giám đốc Du vừa nói khiến nữ chính càng thêm đắm chìm. Bên kia, anh nhà giàu và anh luật sư đang nói chuyện về việc anh tự đi đầu thú để nhờ cảnh sát tìm nữ chính cho mình. Còn chưa kịp nói rõ mục đích gây sự với Aji thì hai anh chàng đã bị chồng của Min Hye lao vào cố tạo ra vẻ thân thiết. Là thiếu gia nghìn tỷ Jun Kyung cảm thấy mình không cần phải kiên nhẫn với kẻ đeo bám này, nên bỏ đi, nhưng chồng của Si-hyun thì vui vẻ ở lại tiếp anh ta. Phía nữ chính sau một hồi cân nhắc quyết định nhận lời làm gà của anh giám đốc truyền thông. Hôm sau, giám đốc Du liền sắp xếp một cuộc gặp giữa Min Hye và Aji. Sau đó thuyết phục cô nàng sống ảo tiếp tục diễn trò bạn bè thân thiết để nâng nữ chính lên. Mặc dù không muốn, nhưng một bên thì muốn dẹp vụ ồn ào với Choi Bom, bên kia lại muốn bước vào thế giới của những ngôi sao, nên cả hai cô nàng đành phải chấp nhận hợp tác. Ngay hôm sau, cả hai cô nàng phải tham gia một sự kiện của thương hiệu do Min Hye lập ra. Sự xuất hiện của Aji khiến nhóm Gabin rất ngạc nhiên, vì chỉ mới vài ngày hôm trước cặp đôi còn chửi nhau như tát nước. Biết đây là trò giả tạo để làm màu nên nhóm sang chảnh đều tỏ ra khinh bỉ cả hai. Nhân lúc cô nàng sống ảo bỏ đi tô lại son phấn, Si-hyun tiến tới trò chuyện với Aji. Trái với những thành viên khác của hội Gabin, chị Đại Sang Chảnh lại rất nhã nhặn và lịch sự với nữ chính. Đúng lúc này, một vài người hâm mộ tiến tới hỏi về những món đồ hàng chợ mà Aji mặc trên người. Min Hye thấy thế liền vội vàng lao tới, thể hiện tình thương mến thương để xây dựng hình ảnh gần gũi với bạn bè. Kết thúc sự kiện, cả bọn hẹn gặp nhau ở buổi hội chợ gây quỹ từ thiện của Si-hyun rồi ai nấy bỏ đi hết. Không cần làm màu nữa, cô nàng sống ảo liền sai Aji cùng trợ lý sắp xếp quà tặng cho mình. Ngày càng thấy sự nổi tiếng đem đến những giá trị bất ngờ, nên nữ chính cũng tập tành khoe mẽ trên trang cá nhân. Đột nhiên có một tài khoản theo dõi rồi tương tác với Aji vô cùng kịch liệt trên mạng xã hội, khiến cô nàng nghèo khổ rất chú ý. Cũng vì thế, Aji quyết định đem hàng của mình đến hội chợ mà Si-hyun mở ra hòng bán thêm được một số. Nhưng sự xuất hiện này lại khiến chị Đại Sang Chảnh rất ngạc nhiên. Rất may với tính cách nhã nhặn, chị Đại vẫn cho phép họ có một khu để bày hàng. Đương nhiên, hàng hóa bình dân và vẻ quê mùa của Aji và cô bạn báo đời không phù hợp với không gian sang chảnh của buổi hội chợ này. Bị hội Gabin sỉ nhục một hồi, cô nàng nghèo khổ tức giận dọn hàng bỏ về. Nhưng vì quá gấp gáp nên cô vấp ngã làm đổ cả túi đồ, gây sự chú ý cho quan khách. Đúng lúc này, Jun Kyung lại xuất hiện, còn ân cần chìa tay ra giúp đỡ cô nàng trước con mắt tò mò của mọi người. Việc này làm Aji càng thêm nổi tiếng, nhưng Chae-hee thì không mấy vui vẻ khi nam thần đứng về phía đứa mình ghét. Trái với cô em chảnh cún, chị Đại Sang Chảnh dù tâm tình phức tạp nhưng lại tỏ ra hết sức bình thản trước sự việc. Bên kia, nữ chính đang nhớ lại cảnh mình được Jun Kyung giúp đỡ và biết được gia thế của anh nên càng tò mò. Sự việc cũng khiến trang cá nhân của nữ chính tăng lượt theo dõi đến chóng mặt. Nhưng đó là diễn biến ở thời điểm quá khứ khi nữ chính còn chưa thực sự nổi tiếng. Quay về thời gian thực, cả nhóm Gabin đang đau đầu vì vốn dĩ Aji được cho là đã chết. Giờ đây bỗng xuất hiện trên livestream vạch trần sự giả dối và chiêu trò nổi tiếng của họ. Áp lực quá nhiều khiến Min Hye tức giận bộc phát sự ghét bỏ với nữ chính khi điều tra viên đến tìm cô để hỏi về Aji. Trên thực tế, từ khi vừa chớm nổi tiếng, nữ chính đã không thực sự ưa mấy cô ả của hội Gabin. Sau khi nhận sỉ nhục từ hội chợ của Si-hyun, cô nàng nghèo khổ nhớ ra rằng mình nổi tiếng là nhờ gây hấn với thành viên hội sang chảnh. Chính vì thế, Aji tung ra một dòng trạng thái mới nói rằng bản thân không phải là công chúa, nên không cần một đám nô tỳ theo sau hầu hạ nịnh nọt. Cô từ chối những lượt like từ phía cư dân mạng và kêu gọi họ tẩy chay những cô nàng luôn tỏ ra mình là công chúa. Việc này khiến đông đảo cư dân mạng tức giận, mắng chửi nữ chính là kẻ chảnh cún chưa đỗ ông ngà đã đe hàng tổng. Bên phía hội Gabin cũng không thoải mái gì vì rõ ràng dòng trạng thái của Aji là nhắm tới họ. Sau dòng trạng thái gây hấn nói trên cũng có không ít người ủng hộ nữ chính, trong số đó có A.BBB Famous. Động thái này của cô nàng nghèo khổ đương nhiên nhanh chóng được thông báo cho anh nhà giàu và chị Đại Sang Chảnh. Mẹ của nữ chính cũng phát rồ vì hành động này của con gái, khiến trang cá nhân của cô tụt tới hơn 1000 lượt theo dõi. Đương nhiên, giám đốc Du và cô nàng sống ảo là tức giận nhất. Hội Gabin cũng không chịu ngồi yên mà livestream phản bác. Không cần chửi bới hay tỏ ra khó chịu, cô nàng máu chiến và các bạn đồng loại thể hiện sự không bận tâm đến Aji và khẳng định họ xem những người theo dõi mình là bạn bè chứ có phải nô tỳ gì đâu. Điều này khiến những người yêu mến hội Gabin càng trở nên cuồng nhiệt với thần tượng hơn và quay ra mắng chửi bóc phốt nữ chính. Thấy không còn ai ủng hộ mình, cô nàng nghèo khổ đành liên lạc với tài khoản A.BBB Famous. Vẫn như mọi khi, Si-hyun tỏ ra bình thản trước sự việc và còn thừa nhận rất lo lắng cho một người. Ở nhà, nữ chính, mẹ và cô bạn báo thủ điên cuồng lập tài khoản ảo để bênh vực cô nàng.
những tưởng Aji sẽ chìm trong những bình luận ác ý. Nhưng đúng lúc này các diễn đàn lớn lại xuất hiện rất nhiều bình luận bênh vực nữ chính. Thế là nhờ sự hỗ trợ của @BBB Famous, gió đã đổi chiều. Trang cá nhân của cô nàng nghèo khổ bắt đầu tăng tương tác trở lại. Thấy sự hỗ trợ của người giấu mặt này quá hiệu quả, Aji muốn biết danh tính nhưng người này lại khéo léo từ chối. Thành công của người này đương nhiên là nỗi đau của người kia, nên Chae-hee giở thói công chúa trốn trong phòng tắm làm loạn. Điều này khiến Si-hyun bị gọi đến để khuyên nhủ cô em đỏng đảnh máu chiến. Nhưng lúc này cô nàng máu chiến lại nói ra thông tin Jun Kyung cũng theo dõi Aji, làm chị đại sang chảnh có chút không thoải mái. Hai cô nàng sang chảnh không biết rằng giờ đây anh nhà giàu đang gặp riêng cô nàng nghèo khổ để đàm phán về vụ hiểu nhầm quấy rối trong lần đầu họ gặp nhau. Đang say trong hơi men chiến thắng trên mạng xã hội, nên Aji không muốn có thêm phiền phức với Jun Kyung, liền nói cô sẽ không kiện anh ta tội quấy rối nữa, chỉ cần anh để mình yên. Thế nhưng anh nhà giàu lại nói mình được mệnh danh là người tạo nên công chúa, nghĩa là chỉ cần anh xuất hiện bên cạnh cô gái đẳng cấp thấp nào thì cô ta sẽ trở thành công chúa trong mắt công chúng. Jun Kyung nói thẳng mình có hứng thú với Aji nên sẽ tiếp tục gặp để khiến cô cũng thích mình. Vừa bị sỉ nhục bằng từ đẳng cấp lại lập tức được khen ngợi và tâng bốc khiến nữ chính rất bối rối. Tuy vậy vì lượng theo dõi cô trên mạng xã hội đã tăng chóng mặt, nên giờ đây cô nàng nghèo khổ đã thực sự đổi đời trở thành ngôi sao của làng giải trí. Thêm vào đó tin đồn ngôi sao mới nổi Aji hẹn hò với nam thần giàu có càng khiến cô nổi tiếng hơn. Trùng hợp là thời điểm này công ty của Jun Kyung cũng đang tìm kiếm người nổi tiếng trên mạng xã hội để hợp tác quảng cáo. Đương nhiên vì là ngôi sao đang lên nằm trong danh sách được lựa chọn, mối quan hệ mập mờ của cặp đôi đã nhanh chóng gây sự chú ý cho chồng của Si-hyun. Anh luật sư liền yêu cầu chị đại sang chảnh hãy đến khuyên nhủ anh nhà giàu vì dù sao họ cũng là bạn thân. Hết bắt vợ kiểm soát em gái giờ lại đẩy cô đến an ủi tình nhân thời đi học. Anh luật sư này cũng quá tự tin vào bản thân rồi. Sự kiện nhanh chóng diễn ra, Aji bước xuống từ chiếc xe siêu sang trong con mắt tức giận của Min Hye. Nguyên nhân là vì cô nàng sống ảo này chỉ được mời đến dự theo danh nghĩa làm nền, còn nữ chính được trả tiền để xuất hiện, không còn ngây ngô như những ngày đầu. Cô nàng nghèo khổ giờ đây còn bình thản chọc tức bạn học cũ bằng cách để cô ta đoán giải đoán non về mối quan hệ của mình với Jun Kyung. Không riêng Min Hye cay cú đến nổ mắt mà hội Gabin cũng rất uất ức khi biết cô nàng mới nổi được trả phí để tham dự sự kiện nhà tài phiệt này. Đang bực bội với nữ chính thì ngôi sao Jeon-u xuất hiện chào hỏi cả bọn. Nhưng khi Aji vừa bước vào ngôi sao liền ngó lơ hội sang chảnh mà chạy tới bắt chuyện với cô nàng. Trên lầu cao, Si-hyun và Jun Kyung đang âm thầm theo dõi nhất cử nhất động của nữ chính. Chị đại sang chảnh tỏ ra nhu mì yêu cầu anh nhà giàu đừng bỡn cợt cô nàng nghèo khổ bằng chuyện tình cảm mập mờ nữa. Thế nhưng Jun Kyung không ngại nói rằng trông tôi giờ đang bày trò bẫy thú hay sao? Cô từng đá tôi theo người khác nên nghĩ ai cũng như mình à? Điều này khiến Si-hyun rất khó chịu. Bên dưới, Jeon-u sau khi tỏ ra thân thiết với Aji cũng bắt đầu dò hỏi về mối quan hệ thực giữa cô nàng nghèo khổ và anh nhà giàu. Thình lình Chae-hee tiến tới tạt rượu lên người ngôi sao rồi miệt thị cô ta chỉ là thực tập sinh hạng 3, muốn la liếm nữ chính chỉ vì cô ta đang có tin đồn hẹn hò với Jun Kyung để được anh tái ký hợp đồng. Không nhẫn nhịn nổi nữa, Jeon-u quát lại vào mặt cô nàng máu chiến rằng: "Mày có biết chị là ngôi sao sắp nổi hay không?" Gì chứ trò gào thét trợn mắt thì Chae-hee số 2 không ai là chủ nhật. Cô hét lại vào mặt ngôi sao rằng thế cô nghĩ tôi không là ai à? Ngay lập tức chiến thần chửi bới là Aji lên sàn. Cô nàng hỏi lại thế ngoài cái danh xưng công chúa dởm thì Chae-hee còn có thể là ai? Bỏ cái hào quang gia đình giàu có nhiều đời thì thứ thiếu não như cô có thể làm nên trò chống gì? Sự việc suýt được đẩy đến cao trào thì Si-hyun xuất hiện cản con em máu chiến lại, rồi an ủi ngôi sao và đưa cô ta rời đi bỏ nữ chính bơ vơ. Cảm thấy không thoải mái, Aji liền đi về nhưng Jun Kyung xuất hiện cản lại. Đồng thời chị đại sang chảnh tiến tới bỏ qua lời cảm ơn của cô nàng nghèo khổ mà đề nghị được kết nối với nữ chính trên mạng xã hội. Rõ ràng mọi hành động của Si-hyun đều cho thấy cô rất yêu quý và bao dung với Aji. Chính vì thế sau khi vụ nữ chính cho là đã chớt bị điều tra, chị đại sang chảnh có thể đàng hoàng nói với cảnh sát rằng cô ta không có lý do gì để làm hại một người mình hết mực yêu thích. Càng ngày nữ chính càng nổi tiếng, cô được các nhãn hàng tới cấp gửi đồ tài trợ và mời quảng cáo sản phẩm. Sự nổi tiếng và giàu có của cô nàng khiến mẹ và em trai rất ngạc nhiên. Nhưng Aji không có thời gian tâm sự với thằng em, mà vội vã cùng cô bạn báo đời đến gặp Jun Kyung vì họ có hẹn ăn trưa. Việc nữ chính dẫn theo Song Jeon khiến nam thần giàu có khó chịu, yêu cầu hẹn riêng với Aji chứ không chịu ăn cùng cô bạn báo đời. Với khí thế ngút trời của tổng tài đời thứ 3, Jun Kyung thành công đưa được cô nàng nghèo khổ về nhà riêng của mình. Đến đây Aji bàng hoàng thấy cảnh anh nhà giàu được phục vụ như ông hoàng. Đến cởi giày cũng có người khom lưng chạy theo căn từng bước để cởi cho đúng nhịp. Nữ chính thắc mắc về việc anh thản nhiên chấp nhận sự hầu hạ của người khác thì bị Jun Kyung nói thẳng: từ bé đến giờ anh đã như vậy, hơn nữa những người ở tầng lớp thượng lưu như anh hoàn toàn xứng đáng được chăm sóc theo kiểu mà họ muốn. Vì nếu muốn tự cởi giày hay tự nấu ăn thì rõ ràng người khác sẽ mất việc, nên anh đành cam chịu sự sung sướng nó. Nghe thì cũng có lý nhưng nữ chính lại khó chịu với điều này. Cô cảm thấy mình không thích hợp với một cuộc sống ăn trên ngồi chốc như vậy, nên quyết định từ chối hẹn hò với anh nhà giàu rồi mỉa mai anh hãy tự giàu có một mình đi. Sau đó hùng hổ ra về trong tư thế ngẩng cao đầu. Đúng lúc này cô nhận được điện thoại hẹn gặp của Angela, một thành viên trong nhóm Gabin.
Cô nàng này muốn thân thiết với Aji để tranh thủ lợi dụng sự nổi tiếng của cô. Nữ chính liền đem chuyện này hỏi A.BBB Famous và được biết Angela mang tiếng là xuất thân từ hộp đêm. Ngoại trừ Chae-hee và chị đại sang chảnh, thì các cô gái của Gabin đều xài hàng fake chất lượng cao. Đặc biệt Min Hye thì bị chồng lợi dụng danh tiếng để mua bán siêu xe. Thấy tài khoản này biết quá nhiều chuyện cơ mật của nhóm sang chảnh, Aji một lần nữa muốn gặp mặt và biết danh tính thực của người này. Thế nhưng A.BBB Famous từ chối một cách khéo léo, lại còn tiện thể tâng bốc nữ chính. Tài khoản này tỏ ra rất ghét đám nhà giàu sống trên đầu trên cổ thiên hạ, nên cô nàng nghèo khổ càng tin lời hắn ta. Nghe những lời ngọt nhạt rằng A.BBB Famous yêu thích sự nỗ lực và độc lập của mình, nữ chính nghĩ ra chiêu thức làm ăn mới. Cô nàng đến chợ đồ xỉ mua những mẫu áo ưng ý, sau đó dán thương hiệu của mình, rồi sử dụng chính mình làm người mẫu. Aji còn trưng dụng thằng em trai vừa xuất ngũ làm thợ chỉnh ảnh và bắt đầu đăng lên mạng xã hội để kinh doanh mặt hàng thời trang trung cấp, vốn ngứa mắt với nữ chính vì nổi tiếng nhanh hơn mình. Lại được cả Si-hyun và Min Hye rất cay cú khi biết cô nàng có ý định mở thương hiệu thời trang riêng. Thêm vào đó, lúc này Angela lại nhắn tin hẹn cô nàng nghèo khổ tới gặp mình và Chae-hee, với lý do cô công chúa máu chiến muốn làm lành. Cô không hề biết rằng cô nàng máu chiến đã chuẩn bị rất kỹ cho buổi gặp này, còn sai đàn em sắp xếp sẵn ở quán bar nơi được chọn làm địa điểm tụ tập. Vừa bước vào, cô nàng máu chiến đã phủ đầu cả đám bằng cách tặng mỗi bàn một chai rượu, rồi sai đàn em chuẩn bị giúp cô ta giải tỏa tâm trạng. Thế nhưng khi Chae-hee bước vào phòng riêng nhìn thấy Aji thì thái độ lập tức thay đổi. Hóa ra vì muốn được lòng nữ chính nên Angela đã lừa cô nàng máu chiến đến đây, chứ bản thân cô ta không hề có ý định làm lành với cô nàng nghèo khổ. Biết mình bị lừa, cô công chúa máu chiến đã gào thét chửi bới, sau đó tung chân đập đồ để tỏ thái độ. Chứng kiến cảnh này, sĩ diện của nữ chính nổi lên hùn hụt. Cô bỏ đi khiến Angela khổ sở chạy theo giải thích rằng mình sẽ có cách làm cho Chae-hee vui vẻ ngoan ngoãn ngay thôi. Đúng lúc này, dàn mỹ nam cao to 6 múi diện sơ mi trắng tiến vào phòng của cô công chúa máu chiến. Bên kia Si-hyun và Jun Kyung cũng có buổi gặp gỡ chẳng mấy vui vẻ. Dù là người đá anh nhà giàu trước, nhưng chị đại sang chảnh lại luôn giữ thái độ bình thản cao sang như mình là người bị hại. Điều này làm nam thần rất tức giận và không muốn tha thứ cho cô nàng. Đến lúc này Si-hyun mới nói rằng lý do cô đột ngột bỏ rơi mối tình thời thanh xuân với Jun Kyung là do mẹ của anh sắp đặt. Đang ôn lại chuyện tình đau khổ thì luật sư Jin xuất hiện cắt ngang câu chuyện của vợ và thằng em thân thiết. Cùng lúc đó, trong phòng của Chae-hee, cô công chúa máu chiến đã phê tới nóc cùng mấy anh chàng cao to. Trong bộ dạng rũ rượi lại còn đang phê pha, cô tỏ ra rất vui vẻ thân thiết với nữ chính, còn chụp rất nhiều ảnh và đăng lên mạng xã hội. Ở gần đó, Si-hyun bị chồng phá cuộc hẹn với người tình cũ đang chưa biết giải thích thế nào, thì thấy ảnh Chae-hee đăng lên mạng. Biết con em mình lại chơi ngu để quên sầu nên cô nàng vội vã chạy đi tìm để ngăn chặn hậu họa. Cùng lúc đó, trong phòng của cô công chúa máu chiến, nữ chính đã phát hiện ra cô ta ngậm kẹo. Aji liền lao tới chất vấn Angela thì được biết ai trong giới này mà chẳng xả stress bằng những viên kẹo hay những gói bột mộng mơ. Nhìn cảnh đám tiểu thư sang trọng rũ rượi trong vòng tay trai bao khi đang phê pha tới nóc, cô nàng nghèo khổ không khỏi ngao ngán. Đúng lúc này, Si-hyun bật cửa xông vào yêu cầu con em ngu dại phải gỡ bài đăng trên mạng xã hội xuống, kẻo gây ảnh hưởng đến hình ảnh. Nữ chính không muốn vướng vào vũng bùn này nên vội vã bỏ ra ngoài. Thế nhưng lại gặp ngay anh nhà giàu đứng đợi ở đó từ bao giờ. Nghĩ cô cũng chơi bời như Chae-hee nên Jun Kyung không ngại buông lời miệt thị, không cam chịu bị hiểu nhầm lại còn bị sỉ nhục. Nữ chính kêu anh nhà giàu đứng lại để giải thích. Nhưng đúng lúc này, trong phòng truyền đến tiếng la thất thanh, thì ra một tên trai bao sốc nhiệt khiến tình hình rất hỗn loạn. Thấy tình thế khó, nam thần liền lao tới trổ tài ép tim cố cứu tên trai bao. Nữ chính quá hoảng loạn định gọi cấp cứu nhưng vợ chồng Si-hyun lập tức ngăn lại. Bọn họ quyết định đưa tên sốc nhiệt đến nơi không ai thấy để hắn tự sinh tự diệt. Aji lo lắng muốn báo với cơ quan chức năng, nhưng lại bị đe dọa rằng cô cũng có mặt trong phòng này nên nếu tin tức lộ ra thì đừng hòng thoát tội. Thế là các dân chơi gãy cánh được người thân dìu ra khỏi hiện trường bằng một lối đi riêng trong ánh đèn nhập nhòa ma quái. Sau này, khi bỗng dưng bị cho là đã về trời được 3 tháng, nữ chính bỗng xuất hiện trên livestream và còn kể lại vụ có nạn nhân sốc nhiệt mà về với ông bà trong cuộc chơi của Chae-hee. Tuy nhiên, cảnh sát không thể tin vào livestream của một người đã được báo án qua đời cách đây 3 tháng nên gạt đi. Điều tra viên muốn tìm hiểu xem cô nàng đã chết thực hay chưa, nhưng sếp cảnh sát lại yêu cầu anh im miệng. Anh một mí tức giận hỏi rằng có phải sếp ngại ô dù nhà luật sư Jin không liền ăn luôn một tràng mắng mỏ. Nhưng đó là chuyện sau này. Còn lúc rời khỏi quán bar, phía nhà chồng Si-hyun đã nhanh chóng tìm cách lấp liếm sự việc. Nữ chính vẫn kiên quyết muốn gọi cảnh sát và cấp cứu, nhưng đã bị chị đại sang chảnh thuyết phục đừng nên nghịch dại. Rất may sau đó tên sốc nhiệt đã tỉnh lại, nhưng luật sư Jin lại thể hiện rõ thái độ bênh vực em gái. Anh ta nói thẳng với vợ rằng nếu Chae-hee chơi có chừng mực thì không sao. Trong khi đó, luật sư lại muốn vợ mình phải xử lý phía Aji tránh để thông tin bị rò rỉ. Bên kia, nữ chính thất thểu về nhà vốn định gọi cảnh sát báo cáo sự việc, nhưng cô bạn báo đời thình lình xuất hiện, nhận được tin shop thời trang bình dân của mình đang thắng lớn với 3.000 đơn hàng. Cô nàng nghèo khổ đã quên luôn chuyện choáng váng vừa xảy ra. Tuy nhiên, sự việc không chìm xuống ở đó, vì Min Hye đã nhanh tay lưu lại bức ảnh phê pha của Chae-hee chụp cùng Aji. Cô ta lệnh cho chồng tìm chủ quán bar nơi xảy ra sự việc để tìm thông tin hòng lật đổ nữ chính. Bên kia, vợ chồng Si-hyun cũng gấp rút giải quyết mọi chuyện để tránh tin đồn không hay cho cô công chúa.
Một mặt chị đại sang chảnh tìm gặp riêng Aji, mặt khác luật sư Jin chạy vậy khắp nơi để bưng bít thông tin. Anh ta đưa Jun Kyung đến buổi gặp của vợ mình với nữ chính, vì cho rằng mối quan hệ của anh nhà giàu sẽ có sức nặng với cô nàng nghèo khổ. Nhưng nữ chính nhanh chóng phủ nhận rồi định rời đi. Nhưng luật sư lại lạnh lùng ném ra bản cam kết giữ bí mật bắt cô phải ký. Thấy nữ chính bị sỉ nhục, Jun Kyung không kiềm chế được lên tiếng ngăn người anh thân thiết lại. Nhưng Aji cướp lời nói rằng cô vốn cũng không định tiết lộ về sự việc và bản thân. Cô không sai gì trong chuyện này nên không đáng bị dọa nạt như vậy. Nghĩ mình ở cửa trên, luật sư Jin tiếp tục sỉ nhục cô nàng nghèo khổ, rằng anh sẽ không chi thêm tiền để xử lý việc này đâu. Nếu muốn có lợi thì ký đi, nếu không sẽ mất cả chỉ lẫn trải. Quá tức giận với người anh thân thiết, Jun Kyung liền kéo nữ chính rời khỏi căn phòng. Bên này Si Hyun cũng tỏ ra rất tức giận với cách làm việc, sặc mùi tiền bạc và đe dọa của chồng mình nên cũng bỏ đi. Trong khi đó ở thang máy, anh nhà giàu thuyết phục Aji hãy thỏa hiệp với luật sư Jin để tránh phiền phức. Nhưng điều này chỉ càng chọc điên cô nàng nghèo khổ, cô tức giận bỏ ra ngoài nhưng Jun Kyung không buông tha. Anh dồn cô vào khoang cửa xoay rồi nói đừng hành động điên rồ, vì anh không chịu được cảnh thấy cô bị tổn thương hay áp bức. Đúng lúc này vợ chồng Si Hyun đi xuống chứng kiến màn cơm chó này khiến cả hai đều có những toan tính riêng. Xong việc, Jun Kyung đến gặp luật sư Jin lạnh lùng cảnh cáo anh hãy xử lý sự việc cho sạch sẽ và đừng lôi Aji vào rắc rối. Những ngày sau, nữ chính quay lại với công việc thường ngày. Hãng thời trang giá rẻ của cô cũng phát triển khá tốt. Cô tìm đến giám đốc truyền thông, yêu cầu anh ta giúp mình phát triển cửa hàng thời trang thành một thương hiệu thực sự. Cô nàng có tham vọng bước vào giới thượng lưu để không ai dám coi thường mình nữa. Nhưng giám đốc lại cảnh cáo Aji rằng phải biết lượng sức mình để tránh bị tổn thương ở thế giới xa hoa này. Trong khi đó, Hội Gabin vô cùng tức giận. Min Hye không thu được thông tin gì về vụ ở quán bar, nên vẫn cố bám lấy Chae-hee và hứa sẽ xử đẹp nữ chính cho hả giận. Ngay sau đó, đầu mối nhập hàng ở chợ bình dân của Aji gặp vấn đề. Đơn hàng lên tới hàng nghìn cái nhưng tất cả các đầu mối đều đã bị mua độc quyền. Cô nàng nghèo khổ tìm hiểu thì được biết Yuji đã đặt mua độc quyền tất cả hàng của mình. Nữ chính lập tức tìm hiểu từ A.BBB Famous và hiểu rằng đây là chiêu chơi kham cô sau khi chọc tức đám người thượng lưu. Thay vì ấm ức nuốt cục tức này, nữ chính liền tìm Yuji để hỏi cho ra lẽ việc cướp mối làm ăn của mình. Hóa ra cô nàng tóc dài này đã liên thủ với Min Hye để khiến nữ chính không thể tiếp tục buôn bán. Không bận tâm cô ta làm việc với ai, Aji lao vào đe dọa rằng sẽ không để yên nếu cô nàng tóc dài còn tiếp tục làm trò mèo này. Quá tức giận, Yuji để lộ việc Min Hye nhờ mình triệt đường làm ăn của nữ chính và không quên thách thức cô nàng nghèo khổ. Bị hàng loạt câu từ mỉa mai hết dưới đáy xã hội lại đến kẻ thấp kém, nữ chính hết sức tức giận. Cô tìm đến A.BBB Famous để hỏi thông tin về Yuji. Sau đó liền quay lại thách đấu bài bạc với cô nàng tự nhận mình là vua bán lẻ. Vốn không muốn nhận ván đấu này nhưng Aji rút ra cục tiền lớn, khiến mọi người trong bàn không thể cưỡng lại. Nhưng chơi bài là phụ, sỉ nhục đối thủ mới là chính. Biết cô vốn là gái bao nên nữ chính không ngại đưa ra thông tin này như một cách để đe dọa. Bị vạch trần chuyện làm gái bao, cô nàng tóc dài đương nhiên tức giận phủ nhận mọi chuyện. Thế nhưng tam tai còn chưa hết với Yuji, vì ngay sau đó cô bị nữ chính tuyên bố dù đời chia cho mình những quân bài xấu, nhưng cô sẽ chiến đấu đến hơi thở cuối cùng để đối mặt với những kẻ như cô này. Vừa ra khỏi nhà của Yuji thì Aji gặp ông chú bốc vác ở chợ đầu mối. Hóa ra đó là người từng làm trong xưởng của bố nữ chính khi xưa. Giờ đây xưởng đã phá sản nên chuyển sang làm việc cho chợ đầu mối để sống qua ngày. Đáng nói hơn, giờ đây ông chú đã trở thành chủ một xưởng may chuyên làm hàng thời trang bình dân. Vậy là ông trời tự dưng đã cho cô nàng nghèo khổ một con bài tốt. Cô liền kéo cả mẹ lẫn em trai tới than khóc với ông chú. Còn mình thì đến tìm giám đốc công ty mỹ phẩm mà trước đây cô quảng cáo hộ. Nhưng vì làn sóng tẩy chay Aji đã khiến công ty mỹ phẩm cũng bị kiểm tra thuế và chẳng còn ai mua nữa nên đã phải đóng cửa. Nữ chính đề nghị bà giao cho cô số hàng tồn kho để bán thử xem thế nào, sau đó liền khóa trang cá nhân. Trong khi đó trên mạng xã hội những tin đồn xấu liên tục đổ về phía Ajin. Bên kia Min Hye và Hội Gabin đang rất hả hê trước mớ rắc rối mà nữ chính gặp phải. Chỉ có Si Hyun tỏ ra lo lắng và muốn tìm nữ chính để hỏi han sự tình. Nhưng cô nàng sống ảo lại nhanh chóng nói rằng đừng tìm một kẻ vô trách nhiệm và tùy tiện như thế. Trên thực tế dù luôn tỏ ra tôn kính chị đại sang chảnh, nhưng giờ đây Min Hye mới nói thẳng rằng cô ta cũng chẳng ưa gì Si Hyun. Nhắc tới chị đại sang chảnh, trợ lý của cô nàng sống ảo bèn than phiền rằng vì chồng chị đại đem đến một bệnh nhân lạ nên chồng cô ta đã phải ở lại bệnh viện nhiều ngày và liên tục cắt gỏng. Bên kia người lo lắng cho nữ chính không chỉ có Si Hyun mà còn có Jun Kyung. Hóa ra không phải chị đại quan tâm Aji nên hỏi han khắp nơi mà chính anh nhà giàu nhờ cô ta. Thấy tình cũ quan tâm đến người khác, chị đại sang chảnh tiếp tục buông lời mỉa mai trách móc rằng anh đã bỏ rơi mình. Thế nhưng khi được yêu cầu nói cho rõ, cô lại hờn dỗi lấp lửng rằng cái gì cần nói đã nói rồi, sau đó liền bỏ đi. Lúc này không chỉ có mình Aji biến mất mà cô nàng Angela của nhóm sang chảnh cũng đột ngột bốc hơi. Thế nhưng phải đến khi diễn ra buổi trình diễn thời trang của một nhãn hàng lớn Hội Gabin mới biết được điều này. Theo quy định của hãng, khách mời hạng sang như Si Hyun và Chae-hee sẽ ngồi hàng đầu, còn bọn tuổi tôm bám đuôi như Min Hye chỉ có thể ngồi phía sau. Điều này khiến các cô nàng hàng sau rất khó chịu, khi bên cạnh chị đại sang chảnh vẫn còn dư một chỗ dành cho VIP mà họ chưa đến. Đúng lúc này Aji Kyosa bước tới ngồi vào chỗ trống ở hàng đầu khiến cả hội ngỡ ngàng. Hóa ra nữ chính biết Angela là gái bao hạng sang với giá 20 triệu một đêm.
nên đã giả vờ là khách làng chơi dụ cô ta đến khách sạn. Sau đó cô nàng nghèo khổ dùng bí mật này ép Angela phải nhường ghế VIP tại sự kiện thời trang xịn nhất cho mình. Thấy cô nàng nghèo khổ ngồi cùng hàng ghế với bản thân, tiểu thư máu chiến lập tức gây sự nhưng chẳng ai thèm để ý. Bên phía ghế đối diện Jun Kyung cũng vừa xuất hiện và ngồi xuống. Thấy crush của mình ngồi cách một đường băng, anh rất ngỡ ngàng. Nhưng đèn sân khấu đã bật nên mọi người đành ngồi xem. Sự xuất hiện đầy sang chảnh của Aji khiến Min Hye gần như phát điên. Cô không chỉ phải ngồi hàng ghế thấp mà còn không thể mua nổi bộ đồ mà nữ chính diện trong sự kiện. Trên thực tế bộ đồ này là do chính cô nàng nghèo khổ nhờ giám đốc truyền thông mượn từ hãng cho mình. Cô nàng đã cố tình lựa chọn bộ đồ giống hệt với nữ người mẫu choi bom nổi tiếng. Sau đó lấy cớ chụp hình cùng cô ta để khoe danh tính và những món đồ phối cùng bộ đồ đình đám đó. Vì thích thú với cách kết hợp trang phục của nữ chính, nên người mẫu đã chủ động đăng tải hình ảnh của Aji lên trang cá nhân của mình. Vậy là chẳng cần khoe, cô nàng nghèo khổ đã một bước trở thành tâm điểm của sự chú ý. Bước đi này khiến cô nàng máu chó tức điên, suýt nữa gây tai nạn trên đường. Mặt khác, những món đồ cô nàng nghèo khổ diện cùng với bộ đầm, hàng hiệu trong sự kiện đã được đặt hàng làm gấp rút để bắt kịp hiệu ứng mạng xã hội. Thế là trang cá nhân của Aji mở lại ngay lập tức và đơn hàng cũng theo đó ùn ùn đổ về. Táo bạo hơn, cô nàng nghèo khổ còn đề nghị hợp tác giữa thương hiệu thời trang của mình với nhãn hàng của gia đình Jun Kyung. Sự thành công của nữ chính khiến ngay cả Si Hyun cũng mất kiểm soát. Hành động bất thường này đã lọt vào mắt luật sư Jin, nhưng giờ đây anh còn bận xử lý tên sốc nhiệt đang gửi ở chỗ người bạn làm viện trưởng nên chưa kịp tâm tình với vợ. Cùng lúc đó, Aji đường hoàng tới gặp anh nhà giàu để đưa ra đề nghị công ty. Anh nhập mặt nạ của hãng mỹ phẩm trước đây cô bán thành sản phẩm của nhà anh. Anh nhà giàu đương nhiên không từ chối cơ hội được giúp đỡ crush của lòng mình. Việc Jun Kyung quan tâm không phải là chuyện làm ăn mà chỉ muốn được bày tỏ tình cảm với nữ chính. Trước sự theo đuổi của nam thần, Aji cũng không từ chối nụ hôn ngọt ngào, mà còn chủ động ôm lấy anh. Bên kia ở bệnh viện, tên sốc thuốc cuối cùng cũng không thể tiếp tục chống đỡ. Hắn về trời trong sự hoảng loạn của cả luật sư Jin lẫn viện trưởng. Bọn họ không biết rằng cô vợ nhiều chuyện của viện trưởng đã phát hiện ra bản cam kết giữ bí mật về sự việc và đã đi ton hót với Min Hye. Về phía nữ chính, sau nụ hôn ngọt ngào xác định tình cảm với anh nhà giàu, cô lại tiếp tục quảng bá cho hãng mặt nạ vừa được nhập vào công ty của bạn trai. Sự thành công và nổi tiếng của Aji giúp cả nhà cô đều được hưởng cuộc sống dư dả hơn. Nhưng sự thành đạt của nữ chính đã chọc giận không chỉ hội Gabin mà còn có cả luật sư Jin. Cùng lúc đó, giám đốc truyền thông bắt đầu không hài lòng khi nữ chính không tuân theo kế hoạch của mình. Thấy bạn muốn hất cẳng anh giám đốc, cô bạn báo đời liền đề nghị để mình thay vị trí của anh ta. Nhưng Aji lại thẳng thừng bảo người như cô bạn thân của mình thì chỉ hợp làm trợ lý, chứ tuổi gì đòi gánh vác việc của giám đốc truyền thông. Sự vô tư và quá thẳng thắn của nữ chính đã khiến hai người thân nhất trong sự nghiệp của cô bắt đầu không thoải mái. Sau đó cô nàng nghèo khổ lại được mời đến sự kiện ủng hộ bệnh nhân ung thư vú của Si Hyun. Thế nhưng vừa chuẩn bị đi thì tài xế vô tình đụng trúng một cô gái trông rất nhợt nhạt, cũng chuẩn bị bước vào sảnh tiệc. Dù không nỡ để cô gái bệnh tật rời đi nhưng cô ta phản ứng gắt khiến Aji chỉ còn biết buông tay. Trong sự kiện, hội Gabin đang hào hứng thể hiện trước ống kính thì tất cả đều quay đi để hướng về nữ chính đang bước vào. Tình cờ là sự kiện lại được tổ chức ở quán bar nơi xảy ra vụ phê tới nóc của Jae-hee lần trước. Nhìn thấy cô nàng nghèo khổ xuất hiện, chủ quán vô cùng tức giận, nhưng chưa kịp xử lý thì cô gái bệnh tật lúc nãy xuất hiện trước mặt anh. Lúc này người chủ tiệc là Si Hyun cũng đang khó ở vì bị Jun Kyung chặn đường hỏi han chuyện quá khứ. Màn lấp lửng của chị đại sang chảnh hôm trước đã thành công thu hút sự tò mò của anh nhà giàu. Anh muốn tìm hiểu lý do cô đã đá mình. Trong khi đó, ngoài sảnh tiệc, nữ người mẫu choi bom xuất hiện, phớt lờ mọi người và chỉ quan tâm tới Aji. Điều này khiến Jae-hee tiếp tục nổi đoá. Biết thế nên nữ chính liền tiến tới đá đều hội Gabin. Quá tức giận, cô nàng máu chiến xông tới định túm lấy nữ chính để dạy dỗ, nhưng ai ngờ lại trượt chân ngã lăn ra sàn. Cú ngã khiến Jae-hee vừa đau vừa xấu hổ, còn làm đổ rượu lên chiếc váy được tài trợ của Aji. Sự việc vừa lắng lại thì luật sư Jin xuất hiện chào hỏi cô nàng nghèo khổ. Họ cũng vừa đúng lúc chứng kiến cảnh cô gái bệnh tật bị chủ quán bar lôi ra ngoài đánh đập. Hóa ra cô gái này là em của tên bị sốc nhiệt, tìm đến chủ quán bar để kiện cáo về cái chết của anh trai mình. Sự việc khiến tất cả mọi người đều sững sờ. Jun Kyung cảm thấy không ổn liền kéo nữ chính rời đi để lại vợ chồng Si Hyun nói chuyện với nhau. Nhưng họ không biết sau cánh cửa quán bar Min Hye đã đứng đó hóng hớt từ lâu. Trên đường về, Aji hỏi bạn trai về cô gái bệnh tật vừa rồi nhưng anh cũng rất mệt mỏi về sự việc. Dù vậy, anh chàng vẫn rất ân cần nói lời yêu thương với crush khiến cô cảm động. Khi mọi chuyện tiến triển tốt đẹp thì BBB Famous nhắn tin tới, trách móc việc Aji đã im lặng suốt thời gian qua. Người bí ẩn này cũng hạ lệnh cho nữ chính không được tiếp tục im lặng và phải lập một tài khoản riêng để chỉ nói chuyện với hắn. Nhưng Aji đâu phải kẻ dễ nắm đầu nên đã lập tức từ chối yêu cầu này và còn đòi gặp BBB Famous, nhưng hắn đã lập tức ngắt liên lạc. Bên kia, Si Hyun tìm Jun Kyung để hỏi về vụ của tên sốc nhiệt. Thấy tình cũ mệt mỏi vì những rắc rối của nhà chồng, anh nhà giàu đề nghị cô hãy buông bỏ gánh nặng để anh giúp đỡ. Anh nhắc lại chuyện chị đại sang chảnh luôn tự xem mình là thần thánh, đi gánh vác mọi thứ không để ai có cơ hội thể hiện mình. Thì ra khi đang hẹn hò đầy mật ngọt với Jun Kyung, Si Hyun lại bị gia đình ép cưới luật sư Jin để anh ta hỗ trợ con đường chính trị của bố cô. Thời điểm đó nam thần đã biết chuyện nhưng luôn tỏ ra bình thản, để chị đại có thể tự mình quyết định.
Thế nhưng cô không hiểu mà luôn trách móc rằng anh không coi mình ra gì nên mới tỏ ra lạnh lùng như vậy. Trước những khúc mắc của quá khứ, Jun Kyung đề nghị Si-hyun hãy thôi, tự mình xử lý mọi việc và để cho anh giúp đỡ cô cho dù giờ đây họ không còn là người yêu nữa. Quay lại với nữ chính vì sự nghiệp đang lên như diều gặp gió, nên cô nhận được cơ hội hợp tác với idol Trung Quốc Zheng Wei để mở rộng thị trường. Aji không thực sự yên tâm với đơn hàng quá lớn này nhưng ông chú lại một mực thúc đẩy cô nhận lời. Cô nàng không hề biết rằng vì không được đáp ứng yêu cầu đặc biệt, nên A.BBB Famous bắt đầu liên lạc với Chae-hee tìm cách xử lý cô. Chỉ cần nghe có thể dìm nữ chính xuống vũng bùn. Cô nàng máu chiến lập tức hồi đáp tin nhắn của kẻ giấu mặt này. Cùng lúc đó, thông tin vụ chơi Mai Thúy đến mức đăng xuất một người của Chae-hee bị tung lên mạng. Jun Kyung và luật sư Jin đương nhiên lập tức biết chuyện. Họ nhanh chóng bắt tay vào việc xử lý thông tin. Trong khi đó, Aji bận rộn với việc tìm vay vốn cho đơn hàng sản xuất lớn nên không hề biết sự việc. Đang hào hứng vì vừa được duyệt khoản vay thì một người phụ nữ đến tìm cô nàng. Bất ngờ với sự xuất hiện của người phụ nữ lạ mặt nên Aji không biết anh nhà giàu đang cố gắng gọi cho mình. Vì không gọi được cho Crush nên Jun Kyung đã lái xe tìm cô. Người đến tìm Aji chính là Laura, cô gái cực kỳ nổi tiếng mà ở đầu phim đã bóc phốt Minimum. Nhưng vì nữ chính của chúng ta mới chỉ sử dụng mạng xã hội gần đây, nên không biết đến cô nàng đình đám này. Ngoài cô nàng nghèo khổ còn có một người không hề biết. Vụ việc sốc đam ở quán bar đã được tung lên mạng, đó chính là Chae-hee. Đang nước sôi lửa bỏng mà cô nàng máu chiến còn tâm trạng để phê pha khiến chủ quán bar rất tức giận. Nhưng đó là chuyện ở quá khứ. Còn hiện tại khi Aji được cho là đã về chầu ông bà 3 tháng bỗng xuất hiện trên livestream, kể hết sạch mọi bí mật đời tư của hội Gabin thì người khổ sở nhất lại chính là Min Hye. Cô ta lo lắng tới mức không dám kéo rèm cửa sổ và luôn sợ nữ chính sẽ xuất hiện bất cứ lúc nào. Không riêng cô nàng sống ảo, luật sư Jin cũng rất hoang mang và mất kiểm soát trước nước đi này của cô gái nghèo khổ. Phiên livestream của nữ chính ngày càng thu hút được nhiều người xem, đồng nghĩa với việc sự thật cũng xuất hiện ngày càng nhiều. Trở lại với thời điểm Aji vừa gặp Laura, cô nàng rất ngạc nhiên khi người nổi tiếng này lại tới tìm mình. Cô nàng bóc phốt tự hào vì đã tung ra những tin sốc về Minimum, khiến người này phải biến mất khỏi làng giải trí và bị khai trừ khỏi hội Gabin. Nhưng cô nàng nghèo khổ không hứng thú nghe thêm câu chuyện hại người này nữa. Lập tức Laura túm lấy tay nữ chính rồi nói ra những câu y hệt dòng chat mà A.BBB Famous gửi cho Aji. Điều này khiến cô nàng nghèo khổ hốt hoảng cho rằng Laura chính là người bí ẩn từng giúp mình nắm đầu nhóm Gabin. Nhưng cô ta lại ngạc nhiên hỏi lại A.BBB Famous là ai. Bên kia Jun Kyung tức giận đến tìm luật sư Jin để chất vấn về việc để tên sốc đam đăng xuất, và còn không dập được tin đồn tình nghĩa anh em đến đây là chấm dứt. Vốn ngứa mắt với việc anh nhà giàu cứ xả nẹo với vợ mình, nay còn bị tìm đến tận nhà đe dọa nên luật sư Jin không ngần ngại mà trở mặt. Anh ta tuyên bố Jun Kyung nên cẩn thận nếu muốn đối đầu với tập đoàn pháp lý mạnh nhất nhì Hàn Quốc. Phía nữ chính vẫn nghi ngờ Laura có thể là người bí ẩn đã chỉ điểm cho mình nên gọi cho cô bạn báo hại để tìm hiểu. Hóa ra cô nàng bóc phốt từng là khách được chính Choi Bom đưa vào hội Gabin. Nhưng sau đó cả bọn mới biết cô ta chẳng phải đại gia gì. Quần áo hàng hiệu cũng chỉ là đồ đi thuê. Hình ảnh nhà cửa lộng lẫy được đăng lên mạng đều là giả. Phát hiện ra điều này, Choi Bom đã đăng tải lên mạng cuộc sống thực của Laura. Điều này làm cô nàng bóc phốt phát điên nên mới đáp trả bằng những đoạn tin nhắn mà Choi Bom gửi cho cô khi nói xấu hội Gabin. Nhận ra rằng tất cả các cô nàng sống ảo đều chỉ là kẻ giả vờ sang chảnh, giàu có và thân thiết, còn sau lưng là cuộc sống beta sẵn sàng hạ bệ lẫn nhau. Trong lúc nữ chính hoảng hốt vì nghe những lời này có phần giống con đường mình đang đi, thì hội Gabin lúc này mới nháo nhào vì chuyện ở quán bar đã bị tung lên mạng. Si-hyun nghiêm khắc cấm túc cô em máu chiến và trách móc thói hoang đàng của cô đã gây họa cho cả nhà. Cùng lúc đó, Min Hye lại tức giận vì toàn bộ bài đăng đều đã bị gỡ bỏ và còn được cho rằng vụ sốc đam chỉ là tin giả. Cô ta hạ lệnh cho chồng tiếp cận luật sư Jin và chủ quán bar để tìm hiểu. Thì ra cô ta chính là người đã đăng tải những thông tin liên quan đến vụ việc lên mạng xã hội. Thế nhưng luật sư Jin lại cho rằng chính Aji mới là người đã làm việc này, nên yêu cầu tay chân theo dõi cô nàng. Về phần nữ chính lúc này tuy rất bàng hoàng về những chuyện đã xảy ra nhưng vẫn phải lo làm việc. Trong lúc tin đồn âm thầm lan ra, idol Trung Quốc lại đến tham quan nhà máy của Aji. Rất may là Jun Kyung đã xuất hiện kịp thời giúp cô giành được hợp đồng lớn này. Bên kia, khi cô bạn báo hại bày tỏ sự lo lắng vì đơn hàng quá lớn và những tin đồn đang lan ra thì mẹ của nữ chính lại lớn tiếng sỉ nhục cô. Bị cho rằng ghen tị với nữ chính, Jong Sun tức giận bỏ đi. Trên thực tế lúc này Aji vẫn chưa biết chuyện vụ chơi Mai Thúy đã bị đăng trên mạng. Cô nàng chỉ lo lắng về đơn hàng quá lớn và việc mình ngày càng biến chất, giống những cô nàng sống ảo mà thôi. Bên kia, Si-hyun phát hiện tên sốc đam với Chae-hee đã chớt nên rất thất vọng vì chồng đã nói dối mình. Cô quyết định ly hôn nhưng luật sư Jin lại cho rằng vì cô còn yêu Jun Kyung nên mới đòi bỏ đi. Chuyện với chồng còn chưa giải quyết xong thì Aji lại gọi tới hỏi Hyeon về cái chết của tên sốc đam. Chị đại sang chảnh đứng ra nhận mọi trách nhiệm và khuyên nữ chính nên ngậm miệng để cô xử lý sự việc, thay vì làm ầm lên vì nghĩa khí rồi đánh mất tất cả. Mang tâm trạng mệt mỏi về tiệm, cô nàng nghèo khổ lại thấy Jong Sun đang livestream bán hàng riêng bằng danh nghĩa của mình. Quá thất vọng, nữ chính nói rằng cô bạn báo hại đang biến chất như những cô nàng trong hội Gabin. Điều này khiến Jong Sun tức giận bảo: hết mẹ cậu rồi, giờ đến cậu sỉ nhục tôi, vậy thì chúng ta đường ai nấy đi. Trước khi rời đi, cô bạn báo hại còn ném lại một câu rằng
Đừng chỉ mỉa mai người khác, hãy nhìn lại mình xem khác gì với những người kia không. Sáng hôm sau, thanh tra Yang đến tìm nữ chính để hỏi về tin đồn có người đăng xuất vì chơi Mai Thúy. Điều này khiến Aji có chút mất bình tĩnh nhưng vẫn phủ nhận sự việc và quay lại với buổi livestream cùng idol Trung Quốc. Sự thành công của nữ chính đương nhiên trở thành cái gai trong mắt các cô nàng Gabin. Nhưng điều đáng nói là dù lượng người xem buổi livestream của Aji tăng chóng mặt, nhưng doanh số bán ra lại chỉ dừng ở mức 50.000 đơn hàng. Đúng lúc này, idol Trung Quốc lại tuyên bố kết thúc buổi livestream, khiến cô nàng nghèo khổ càng thêm hoang mang. Nhưng hệ thống lại thông báo toàn bộ số lượng hàng đã bán hết. Idol Trung Quốc cũng cho biết số lượng hàng đã bán hết từ 5 phút đầu của buổi livestream. Nhưng vì hệ thống quá đông người truy cập nên đã bị lỗi và chỉ hiển thị 50.000 đơn. Sau thành công của phiên bán hàng, thay vì đi ăn mừng, Aji lại đến gặp thanh tra Yang để xác nhận sự việc xảy ra trong bữa tiệc Mai Thúy. Thế nhưng trong đồn cảnh sát đương nhiên có người của luật sư Jin, nên việc cô tới đây đã lập tức được báo cáo. Bên phía Chehi sau lệnh cấm túc của chị dâu cũng rất tức giận và cho rằng chính cô nàng nghèo khổ đã tung tin về vụ việc. Cô ta thề với các chị em Gabin rằng sẽ dìm nữ chính vào vũng bùn trước khi phải ra nước ngoài. Quay lại với Aji lúc này đã khai báo xong vì cảm thấy quá tội lỗi. Người đầu tiên cô thông báo sự việc chính là Si-hyun. Nữ chính cho biết cô rất quý mến chị Đại Sang Chảnh nên mới thông báo để chị tự tìm cách thoát khỏi sự việc. Si-hyun cũng lập tức báo lại tin này cho Jun Kyung. Nhưng việc cô nàng nghèo khổ khai báo với thanh tra cũng chẳng giải quyết được gì, vì thanh tra ra ngay sau đó bị điều sang cơ sở khác. Bên phía luật sư Jin cũng phát hiện ra người tung tin trên mạng xã hội không phải Aji mà là Min Hye. Anh ta quyết định sẽ bịt miệng cô nàng sống ảo và đổ mọi trách nhiệm lên đầu nữ chính. Không biết sự việc đã bại lộ, Min Hye đang liên hệ với A.BBB Famous để tìm cách lật đổ cô nàng nghèo khổ. Ở công ty của nữ chính, Jong Sun và mẹ cô đã làm lành. Nhưng đúng lúc này những thông tin bóc phốt Aji lại xuất hiện trên mạng. Về phía nữ chính, khi đang định tạm ngừng công việc thì nhận được tin mình bị bôi xấu. Hóa ra kẻ bí ẩn A.BBB Famous và Min Hye đã cắt ghép các tin nhắn của cô nàng với hắn, biến nữ chính thành kẻ háo danh muốn hạ bệ hội Gabin bằng mọi cách. Chưa dừng lại ở việc làm giả tin nhắn, cô nàng sống ảo còn liên hệ với người khác để kích động cô ta tấn công Aji. Đối diện với sự việc, cô nàng nghèo khổ liền đến tìm Laura, vì vẫn luôn tin rằng cô ả bóc phốt này chính là Babe Famas. Tuy nhiên Laura vẫn khẳng định cô ta không phải người bí ẩn này, và còn ám chỉ bất cứ ai cũng có thể là A.BBB Famous. Thấy mình rơi vào tình thế khó lòng cứu vãn, Aji muốn ngừng hợp tác với công ty của bạn trai. Nhưng Jun Kyung cho rằng đây chưa phải điều tồi tệ nhất và anh muốn được cùng gánh vác với cô. Lúc đó hình ảnh của nữ chính đã hoàn toàn sụp đổ trên mạng xã hội. Min Hye đương nhiên vô cùng đắc thắng, nhưng chưa vui mừng được bao lâu thì luật sư Jin tìm tới. Vì vậy cô ả mới phát hiện trò tiểu xảo của mình đã bại lộ. Bị dọa phải bóc gần 4 cuốn lịch cộng thêm tội phù phép xe hơi từ chồng, cô ả liền quỳ gối xin xỏ. Bên kia nữ chính quyết định livestream thừa nhận từng liên hệ với A.BBB Famous và nhận sự giúp đỡ từ người này. Cô sẵn sàng công khai tin nhắn của mình với kẻ bí ẩn nói trên và thừa nhận mình cũng đã từng làm điều xấu xí. Cô cũng tuyên bố không chịu trách nhiệm về những việc mình không làm. Đúng lúc này, Min Hye livestream thừa nhận mình là người đăng tin về vụ việc ở quán bar, nhưng là vì bị Aji ép buộc. Kịch bản đã được luật sư Jin vẽ ra một cách bài bản cộng thêm tài diễn xuất của cô nàng sống ảo, nên đương nhiên dư luận không tin vào nữ chính. Chứng kiến cảnh này, mẹ của Aji vô cùng tức giận liền lớn tiếng nguyền rủa Min Hye. Nhưng vì quá bất ngờ nên cô nàng nghèo khổ còn chưa kịp tắt livestream, toàn bộ những lời này đã bị cư dân mạng nghe được và sự việc càng bất lợi cho cô. Dân mạng thì có thể bị dắt mũi, nhưng Si-hyun quá rõ thủ đoạn của chồng mình nên cô lập tức đến tìm anh ta. Cô trách chồng đã dùng Min Hye để tẩy trắng cho mình và em gái nhưng bị anh ta lớn tiếng mắng chửi. Quá thất vọng, chị Đại Sang Chảnh tuyên bố sẽ ly hôn với luật sư Jin. Điều này khiến hắn tức giận lao tới đe dọa cô. Nhưng Jun Kyung xuất hiện đúng lúc mang theo đơn kiện hắn ta với tư cách công ty hợp tác với Aji. Trước tình thế này, Si-hyun và anh đại gia đều khẳng định sẽ đứng ra làm chứng vụ ở quán bar. Nhưng kẻ phản diện lão luyện như luật sư Jin đâu có phải chỉ chơi chiêu dựa trên pháp lý. Hắn lập tức gọi cho thư ký của mình yêu cầu anh ta tìm cách xử lý anh nhà giàu. Bên kia cô nàng nghèo khổ lại một lần nữa đối diện với việc đơn hàng đã mua bị trả về hàng loạt. Vì hình ảnh của cô ngày càng xấu đi, nhưng cô nàng nghèo khổ lại nhận được tin cảnh sát đã tìm ra những người đăng tin bậy bạ về mình, nên cô lập tức tới đối chất. Điều đau đớn nhất là trong số đó lại có Jong Sun, người bạn thân thiết nhất của nữ chính. Cô bàng hoàng đến mức đánh rơi điện thoại ngay khi nhận ra điều này. Bên kia, sau khi dằn mặt luật sư Jin, anh nhà giàu cũng nhanh chóng lái xe đi tìm người yêu. Anh không quên nhắn một dòng tin an ủi nữ chính rằng anh sẽ cùng cô gánh cả bầu trời và những ngày u ám này sẽ sớm kết thúc thôi. Đúng lúc tin nhắn mùi mẫn của Jun Kyung gửi tới máy Aji thì một chiếc xe tải lao thẳng vào xe của anh nhà giàu. Cú tông quá mạnh khiến nam thần bị chấn thương nặng. Trong khi anh bạn trai nhà giàu nằm bất tỉnh sau vụ tai nạn thì nữ chính cũng vô cùng khổ sở, vì phát hiện kẻ hại mình lại chính là người bạn thân nhất, đúng như lời Laura đã cảnh báo. Khi Aji thấy bạn thân trong số những kẻ miệt thị mình và bị bắt, cô không thốt lên lời. Em trai nữ chính cũng bàng hoàng không kém anh, lớn tiếng mắng mỏ cô bạn báo hại đã sống giả tạo bất chấp tình bạn bao nhiêu năm qua. Cô nàng nghèo khổ liền ngăn cản em trai ngừng mắng chửi rồi bỏ đi. Jong Sun vội vã chạy theo thanh minh đã bình tĩnh lại đôi chút. Aji nói thẳng rằng người lạ có thể mắng chửi cô vì họ không biết rõ,
Có thể hiểu lầm cô nhưng chính người thân cũng buông lời nhục mạ thì thật khó chấp nhận. Jong-sun lập tức trình bày về tâm trạng của một kẻ vốn ngang hàng nhưng lại từng bước trở nên thua kém, bị bỏ lại phía sau nên đã lập một tài khoản để bóc phốt nữ chính. Dần dần số người theo dõi trên tài khoản ảo này tăng lên, khiến cô bạn báo đời không thể dừng lại việc nói xấu bạn của mình. Vì mải đau đớn khi bạn thân phản bội nên nữ chính không biết việc bạn trai gặp tai nạn. Khi cô nhận được tin một người thân đã qua đời, sự việc này như giọt nước tràn ly khiến nữ chính không còn tinh thần để đối diện với tất cả những chuyện đang xảy ra. Cô lựa chọn kết thúc mọi việc bằng cách tự mình lao xe xuống biển. Thời điểm đó cơ quan chức năng đã xác nhận Aji không còn tồn tại. Thế nhưng 3 tháng sau cô xuất hiện trên livestream vạch trần tất cả những người liên quan đến mình. Trong suốt thời gian kể từ khi cô bắt đầu nổi tiếng, việc này gây chấn động cho truyền thông và đặc biệt là cơ quan pháp lý. Thanh tra Yang cố gắng trình bày với cấp trên rằng trước khi chốt chính Aji đã tìm anh và khai rõ sự việc liên quan đến vụ một thanh niên đột tử vì sốc đam. Đương nhiên người lo lắng nhất lúc này ngoài nhóm Gabin còn có luật sư Jin. Hắn đang gấp rút đốc thúc nhân viên của mình hủy hết tài liệu về những sự việc mờ ám thì có lệnh khám xét. Về phía nữ chính vào thời điểm 3 tháng trước, khi nghe tin bạn trai gặp tai nạn nghiêm trọng đã lập tức tìm đến bệnh viện. Nhưng Jun Kyung vừa phẫu thuật xong nên cô cũng không thể gặp được anh, mà chỉ có Song Jeon ngồi đó miễn cưỡng động viên Aji. Chưa kịp bình tĩnh lại về sự việc người yêu gặp nạn, ông chú giúp đỡ cô ở xưởng sản xuất cũng được kết luận là đã qua đời. Đọc thư tuyệt mệnh của ông chú, cô nàng nghèo khổ mới biết rằng ông chú đã bất chấp lời khuyên ngăn của cô tự mình quyết định nhận đơn đặt hàng số lượng lớn. Đúng lúc vừa nhận đơn thì xảy ra khủng hoảng truyền thông của công ty, nên vì thế đơn hàng này càng không thể thực hiện được. Quá áp lực vì không hoàn thành đơn hàng nghĩa là cả công ty sẽ ôm một số nợ khổng lồ, nên ông đã tự mình đăng xuất cho đỡ mệt đầu. Nhưng dân mạng không biết điều này, họ quay sang chỉ trích Aji đã gây ra khủng hoảng, khiến ông chú gặp áp lực mà làm điều dại dột. Quá nhiều lời mà sát nguyền rủa ập đến khiến cô nàng nghèo khổ chỉ biết lấy nước mắt rửa mặt và nghĩ đến cái chết như lời dân mạng xúi bậy. Bên kia Min Hye và nhóm Gabin đương nhiên vui mừng. Họ nhanh chóng lấy lại vị thế của mình trên mạng xã hội. Nhưng điều này khiến cô nàng sống ảo không còn mặn mà với việc liên lạc cùng @BBB Famous như trước, và điều này làm hắn khó chịu. Cùng lúc đó, Si-hyun nhận định luật sư Jin chính là kẻ gây ra vụ tai nạn cho Jun Kyung nên quyết tâm đệ đơn ly hôn. Đối diện với chồng mình, chị Đại Sang Chảnh tuyên bố sẽ thay nam thần bảo vệ Aji, đồng thời làm chứng cho những việc làm bẩn thỉu của Jin. Nhưng tên phản diện này đâu dễ dàng chấp nhận thua cuộc. Hắn nắm rõ chứng cứ phạm tội của bố Si-hyun nên uy hiếp cô phải nghe lời, tiếp tục làm người vợ ngoan hiền sang chảnh của mình. Tiếc là những lời này chỉ càng khiến chị Đại khó chịu. Cô đã quá chán ngán với việc hy sinh vì gia đình và ngoan ngoãn làm con cờ cho người khác. Về phía nữ chính, sau tất cả mọi chuyện, cô đã được vào phòng bệnh thăm người yêu đang hôn mê. Aji rất hối hận vì không kịp đọc tin nhắn trước khi Jun Kyung gặp tai nạn, và cũng không sớm nhận ra rằng mình đã yêu anh từ lâu. Gặp bạn trai xong, nữ chính leo lên tầng thượng định chấm dứt sinh mệnh. Nhưng may mắn là Si-hyun kịp thời phát hiện. Chị Đại Sang Chảnh ép Aji phải tiếp tục chiến đấu vì Jun Kyung, thay vì yếu đuối lựa chọn việc đi về cõi vĩnh hằng. Quay lại với tên phản diện ở thời điểm hiện tại, khi Aji bỗng đội mồ sống dậy phát livestream được 7 ngày và liên tục phanh phui mọi bí mật của những kẻ thượng lưu. Dù công ty luật bị khám xét và phải đối diện với hàng loạt cáo buộc, luật sư Jin vẫn tuyên bố lời nữ chính nói trên livestream là bịa đặt. Cùng lúc đó, viện trưởng giúp đỡ hắn vụ tên sốc đam đang định bỏ trốn thì bị điều tra viên Giang bắt giữ. Quá lo lắng về những gì Aji phanh phui trên mạng, Min Hye tìm gặp mẹ của nữ chính đang bị nhốt trong tù để hỏi về tung tích cô bạn cũ. Thế nhưng mẹ Aji lại biểu hiện điên loạn khiến cô nàng sống ảo phán đoán rằng Aji đã qua đời. Phía cảnh sát lùng ra địa chỉ IP nơi cô nàng nghèo khổ phát livestream là ở Seoul, nên lập tức tìm tới bảo vệ nhân chứng. Thế nhưng đương nhiên luật sư Jin cũng nhanh chóng biết được thông tin này và hạ lệnh cho chủ quán bar xử lý nữ chính trước cảnh sát. Đến lúc này Aji cũng nhận được tin nhắn thông báo sự việc nên quyết định thay đổi thời gian phát livestream. Nam thần đã tỉnh lại sau vụ tai nạn nghiêm trọng và âm thầm thuê người tìm tung tích của cô gái mình yêu. Anh có vị trí chính xác của nữ chính sớm nhất và nhanh chóng có mặt bên ngoài căn phòng nơi cô livestream. Trong khi chủ quán bar đã bị bao vây, Jun Kyung cũng kịp phá cửa lao vào phòng livestream. Nhưng người anh thấy đang ngồi trước máy ghi hình không phải là cô gái anh yêu, mà là Jong-sun với cách ăn mặc trang điểm giống hệt Aji. Trên thực tế, thời điểm cô nàng nghèo khổ quyết định lao xe xuống biển, cô đã gọi điện cho Si-hyun thông báo rằng mình sẽ dùng sự nổi tiếng để bắt những kẻ độc ác phải trả giá. Ngay sau đó, cô quyết định lao xe xuống biển coi như một hành động trả giá cho những gì mình đã gây ra. Cái chết của Aji khiến @BBB Famous lộ mặt. Cô ta là Eun-cha, một nữ nhân viên massage trong spa mà hội Gabin hay đến. Nhờ có những lần tiếp xúc đặc biệt với hội sang chảnh mà cô nàng biết được nhiều bí mật của hội này. Một lần bị hội Gabin đối xử tệ, cô ta tức giận nên đã liên lạc với nữ chính, bày cách để cô thay mình xử lý mấy cô ả làm màu. Trên thực chất, Eun-cha cũng là kẻ sống ảo. Dù hoàn cảnh chẳng lấy gì làm sung túc nhưng cô ta tự xây dựng lên vỏ bọc thượng lưu. Nơi cô ta sống là một căn phòng tối ngập ngụa rác. Vì Eun-cha còn phải dành thời gian cho việc hóng chuyện và bóc phốt khắp nơi. Bên kia, việc Jong-sun dùng công nghệ deepfake để livestream với danh nghĩa Aji cũng bị cảnh sát phát hiện ra. Thì ra em trai nữ chính phối hợp với cô bạn báo đời thực hiện kế hoạch livestream để vạch trần mọi sự thật. Cả hai thừa nhận đây là kế hoạch của Aji, nhưng việc cô còn sống hay không thì không ai biết vì sự việc vẫn chưa kết thúc.
Đương nhiên cả hội Gabin đều phải trả giá cho những việc làm của mình. Cô tiểu thư máu chiến bị bắt, Angela bị chồng bỏ, Gina thừa nhận việc bán hàng hiệu dởm. Còn Min Hye và chồng thì vội vã tìm cách bỏ trốn. Thế nhưng đúng lúc này cô nàng sống ảo còn tiếc những chiếc túi hàng hiệu nên chưa kịp bỏ đi. Sự việc bị phanh phui khiến trợ lý của Min Hye tức giận vì hóa ra cô quá tin vào cô nàng sống ảo nên đã tiết lộ chuyện chồng mình là viện trưởng có liên quan đến vụ sốc đam. Nhưng Min Hye lại đem chuyện này đăng lên mạng, khiến chồng cô và cả bệnh viện đều gặp rắc rối về pháp lý. Biết rằng mình bị lợi dụng khiến cả nhà tan nát, cô trợ lý rất cay quyết tâm báo thù Min Hye. Về phía truyền thông, sau khi đăng tin Aji xuất hiện trong các phiên livestream chỉ là hình ảnh ảo do AI làm ra, họ lập tức chuyển hướng sự chú ý của dư luận sang @BBB Famous. Truyền thông nhận định kẻ giấu mặt này đã phạm tội kích động bạo lực mạng và cần bị trừng trị. Không ai biết rằng ở chỗ làm thân phận thực sự của Euncha đã bị bại lộ. Một đồng nghiệp phát hiện ra đồ hiệu mà Euncha mang là hàng fake. Thân phận tiểu thư bị bố mẹ bắt đi làm để trải nghiệm cuộc sống là giả dối và ngay cả cái tên cũng không thật. Bên kia luật sư dưới quyền tên Jin đã bị Jun Kyung nắm được điểm yếu, nên chấp nhận tới đồn cảnh sát cùng chủ quán bar chỉ ra mọi tội trạng của tên phản diện. Anh nhà giàu cũng trực tiếp đối chất với luật sư Jin. Hắn vốn nghĩ anh vẫn còn hôn mê nên thực sự hoảng loạn vì cuộc gặp này. Cùng lúc đó, nữ chính lấy thân phận Si-hyun đến spa yêu cầu Euncha tẩm quất cho mình. Khi đối diện kẻ lấy tên @BBB Famous, cô mới để lộ danh tính thực sự của mình khiến cô ta sợ hãi. Aji tuyên bố ngoài việc bị pháp luật xử lý, Euncha sẽ phải đối diện với phán xét từ cư dân mạng khi thân phận thực sự của cô ta bị phanh phui. Quá kích động, @BBB Famous đã đẩy ngã nữ chính rồi bỏ chạy. Nhưng Si-hyun đã kịp chạy tới và cùng Aji đuổi theo. Nhưng không chấp nhận được việc bị phanh phui thân phận thực, Euncha liền đập vỡ cửa kính định nhảy lầu. Cô ta phát điên liên tục chửi rủa những người giàu có thích khoe mẽ, sau đó nhảy khỏi bậc cửa trong sự ngỡ ngàng của Si-hyun và Aji. Nhưng may mắn là cô ta chỉ bị thương chứ không nguy hiểm đến tính mạng, nên nữ chính vẫn có cơ hội được báo thù. Đúng lúc này, Jun Kyung cũng chạy tới theo thông báo từ Si-hyun. Vì không biết bạn trai đã hồi phục nên cô nàng nghèo khổ hết sức ngỡ ngàng. Cuối cùng thì họ cũng thực sự trở về bên nhau sau tất cả sóng gió. Thông tin về @BBB Famous rất nhanh chóng được gửi tới sở cảnh sát. Hành động và thủ đoạn của cô ta khiến nhiều người hoang mang. Tuy nhiên cảnh sát Giang lại ngăn cản cấp dưới nói xấu về cô nàng, vì cô ta đã từng phải điều trị bệnh trầm cảm. Bên kia, ba người thân của nữ chính là mẹ, em trai và cô bạn thân báo đời cũng đã được tại ngoại. Trở về nhà sau những đau khổ vừa rồi, bà mẹ lớn tiếng mắng chửi con trai và Jong-sun vì đã giấu mình chuyện Aji còn sống, nhưng cả hai lại cho rằng với độ lẻo mép của bà, họ mà tiết lộ thì kế hoạch đã thất bại ngay từ đầu. Trong lúc đó, nữ chính không vội về nhà đoàn tụ mà lại một mình tìm đến căn phòng nơi @BBB Famous thuê để ở. Nữ chính vừa bước vào căn phòng ngập rác thì Si-hyun cũng xuất hiện. Chị đại sang chảnh đưa ra tài khoản mạng ủng hộ Aji trở lại với làng giải trí. Tuy nhiên cô nàng nghèo khổ đã quyết định từ bỏ thế giới hào nhoáng đầy rẫy cạm bẫy đó, vì biết rằng họ ủng hộ mình nhưng chỉ vài ba hôm sau chính những người đó sẽ lại là kẻ chửi bới mình. Hơn nữa giờ đây nữ chính đã có anh người yêu bên ngoài đẹp trai bên trong nhiều tiền, còn cần gì phải khổ sở livestream bán hàng nữa, nên cô quyết định từ bỏ ánh hoàng quang rực rỡ để lui về ở ẩn. Rõ ràng là ở thời điểm hiện tại những gì có trong phim ở đời thực cũng dễ dàng bắt gặp. Có rất nhiều người vì cái thứ gọi là nổi tiếng mà đánh mất chính bản thân mình. Họ bất chấp danh dự bản thân để làm vừa lòng thiên hạ bằng mọi giá. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.